Nếu mà hỏi thăm Huỳnh, khu vực nào có truyền thống về nấu phở lâu đời và ngon nhất nhì ở Sài Gòn thì Huỳnh sẽ nghĩ ngay đến khu vực Ông Tạ. Mặc dù á, ở thời điểm hiện tại thì những tiệm phở, những xe phở hay là hương vị á, đã ít nhiều mai một theo thời gian, nhưng mà Huỳnh tin chắc rằng á, những ai đã từng ăn phở ở nơi đây thì sẽ không thể nào quên được cái hương vị độc đáo phở Ông Tạ mang lại. Và trong clip lần này, Huỳnh xin mời cô chú anh chị cùng theo Huỳnh khám phá hương vị phở Ông Tạ xưa nhé. Chào mừng cô chú anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Trần Công Huỳnh. Như phần đầu clip, Huỳnh có giới thiệu ký ức tuổi thơ của dân Ông Tạ nói chung và những người từng ăn phở khu Ông Tạ nói riêng chắc hẳn sẽ không thể nào quên được hương vị cũng như cái mùi nồng nồng thịt bò hay thanh thanh thịt gà khi đi qua một xe phở, một quán phở ở khu vực này. Cái mùi ấy, cái tình ấy giữa bộn bề lo toan của cuộc sống, biến đổi thời cuộc, tình ngỡ đã quên đi nhưng lòng cố lạnh lùng, về đâu chỉ cần nhắc một câu phở Ông Tạ là quá khứ, tình ngỡ đã xa xăm, bỗng về quá thênh thang. Trong clip, cô chú anh chị sẽ thấy Huỳnh đang di chuyển ở ngã ba Cách Mạng 8 và Phạm Văn Hai. Theo như chia sẻ của mẹ Huỳnh, nay đã ngoài 70 và cũng là một người lớn lên tại khu vực này, thì đây chính là điểm bắt đầu của khu vực Ông Tạ. Khi còn nhỏ, Huỳnh còn nhớ nơi đây có rất nhiều tiệm phở, xe phở mà bản thân đã từng ăn qua, như phở Ngọc ở địa chỉ 207/9 Phạm Văn Hai, phường 5 Tân Bình. Và cô chú anh chị cũng thấy Huỳnh vừa đi ngang qua. Ngoài ra còn có xe phở của cụ Khang trong hẻm 202 Phạm Văn Hai đã tồn tại gần 2/3 thế kỷ. Chắc là xe phở này cũng thuộc hàng lâu đời nhất Sài Gòn, nay đã đổi tên thành phở Ông Già. Ngoài phở Ngọc và phở cụ Khang thì Huỳnh còn ăn phở Hà và phở Đức ở hẻm Tân Chí Linh. Do cũng rất lâu rồi nên Huỳnh cũng không biết là có nhớ chính xác tên của hai tiệm phở này không. Phở Hà thì ở ngay đầu hẻm, còn phở Đức thì phải đi vào trong khoảng 100 m. Hiện nay cả hai tiệm phở này đều đã đóng cửa. Nếu cô chú anh chị nào đang xem clip biết thông tin chính xác về hai tiệm phở này, có thể để lại thông tin ở phần bình luận giúp Huỳnh nhé. Huỳnh chân thành cảm ơn. Chia sẻ những kỷ niệm xưa với cô chú anh chị nãy giờ thì Huỳnh cũng đã đến được tiệm phở mà Huỳnh muốn giới thiệu với mọi người trong clip lần này. Và tiệm phở này có đúng với hương vị phở Ông Tạ, hương vị phở xưa mà Huỳnh đã từng ăn qua không? Thì xin mời cả nhà theo dõi tiếp clip nhé. Hiện nay là Huỳnh đang có mặt ở hẻm 44 Phạm Văn Hai, và cái tiệm phở mà Huỳnh muốn giới thiệu với cô chú anh chị là tiệm phở Lao Động ha. Vì sao cái tiệm phở này có cái tên độc đáo như vậy thì xin mời cô chú anh chị xem tiếp video và cùng tìm câu trả lời với Huỳnh nha. Em chào chị, thì hôm nay em có dịp đến với cái tiệm của mình á. Đầu tiên chị cho em hỏi thăm là chị tên gì để em tiện sự chị là chị Trinh. Dạ chị Trinh. Xin giới thiệu với quý vị khán giả đang theo dõi chương trình của Huỳnh thì đây là chị Trinh, chủ tiệm phở Lao Động. Và Huỳnh sẽ có vài câu hỏi để hỏi thăm chị Trinh để làm rõ hơn. Thứ nhất là vì sao cái tiệm có tên rất là độc đáo, đó là tiệm phở Lao Động. Và cái thứ hai á, là cái hương vị phở Ông Tạ thì sẽ có những cái đặc trưng như thế nào. Rồi bây giờ không để quý vị khán giả chờ lâu nữa, xin mời quý vị bắt đầu luôn ha. Dạ, đầu tiên á chị Trinh cho em hỏi thăm á là tiệm của mình á là đã hoạt động được bao lâu rồi chị Trinh? Hoạt động á thì hồi xưa ba mẹ chị bán là từ trước giải phóng. Nó phải ba mẹ chị bán. Dạ, ba chị bán. Hồi đó là đẩy đi vòng vòng bán chứ không có bán ở chỗ này. Dạ. Sau này giải phóng xong rồi nhà chị ổn định ở đây rồi cái này luôn á. Dạ. Mới đứng ở đây để bán luôn. Dạ, vậy là hơn 50 năm rồi chị hả? Đúng rồi. Dạ, thời gian hoạt động của tiệm mình đó là từ mấy giờ tới mấy giờ chị? Từ 4 giờ tới 10 rưỡi. Ngày lễ hay là ngày rằm thì mình có nghỉ không chị? Không, chị bán suốt luôn. Khi nào nhà có việc đó, gia đình chị có việc gì á thì chị mới nghỉ. Và cái câu hỏi tiếp theo á là cái câu hỏi em rất là thắc mắc luôn á, là tại sao quán phở mình lại có tên là phở Lao Động á chị? Thì trước tiên á là mình cũng là người lao động. Dạ. Đó, mà ai thì cũng phải lao động. Thì trước lao động hay sau lao động cũng phải ăn. Dạ. Mà món phở thì nó rất là dễ ăn. Dạ. Nó có nước rồi nó dễ nuốt, dễ tiêu hơn là những cái như mình mệt mình không ăn cơm được. Dạ. Cái thứ hai nữa là sinh viên, học sinh hay là công nhân về, dạ, hay là
thậm chí là bây giờ nói xin lỗi với giám đốc cũng là những người lao động, chẳng qua người ta ngồi bằng giấy sợ hơn, hay là chị buôn bán, chị lao động. Đó, cho nên là chị thích đặt cái tên lao động. Gia đình chị cũng thích cái tên này. Là hồi trước là đã có tên đó chưa chị hay là mới? Hồi trước đó thì ba chị lấy tên lao động, nhưng mà cái thời đó ông bà không biết tên, không có biết chữ, thành ra không có làm. Cho nên là khi mà đi lấy hàng á là chị có ghi vô cái bill á là lao động. Đó, sau này á chị biết rồi chị mới đi làm bản hiệu và đưa lên cái lao động. Và em thấy á, là ở trên bàn của mình á, rất nhiều món luôn. Em thấy là có nạm, có gầu, có tái, có gừng, có lá sách, có bò viên đồ. Thì có bán tủy nữa. Thì trong tất cả những món này á chị, thì trong quá trình chị buôn bán á, thì chị thấy là khách của mình á, thích ăn nhất là món nào? Thập cẩm. Thập cẩm. Đa số là người ta vô là người ta kêu thập cẩm, tại vì cái gì cũng có, mỗi thứ một chút vậy á. Còn những người mà người ta không biết ăn cái món nào á là người ta mới không kêu thôi. Còn đa số là kêu, tại vì dân lao động thường là người ta ăn no mà. Đó. Thì em thấy trong đây đặc biệt nhất là như là cái gừng vàng, em thấy là rất ít chỗ có. Đúng rồi, chỗ chị có. Đó, gừng vàng. Lát thì em chắc là em sẽ gọi một tô thập cẩm để ăn và chia sẻ cái cảm nhận của em cho quý vị khán giả đang theo dõi trên Trường Công Minh được biết ha. Đúng rồi. Và cái câu hỏi cuối cùng á, và gần như là nó sát với cái chủ đề của cái clip lần này em làm luôn á. Đối với những người mà yêu thích cái hương vị phở xưa á chị, đặc biệt là phở ông Tạ, thì chị có một cái lời nhắn gửi nào đến những cái người đó không chị? Chị chỉ nhắn là nói chung là bây giờ người ta nấu nhiều cái cách mà chế biến mới sau này á, không còn có truyền thống xưa như là người ta nấu truyền thống xưa giờ mấy chục năm rồi. Cho nên cái hương vị ngày xưa nó vẫn còn, làm từ xưa đến giờ ba mẹ chị làm sao là chị làm y chang vậy, không thay đổi. Mình có nâng cấp lên thì có nâng cấp thôi, chứ còn không được thay đổi cái công thức của ông bà già xưa để làm. Em cảm ơn những cái chia sẻ của chị Trinh nhiều nha. Và bây giờ thì chị Trinh cho em một tô thập cẩm đi. Cái gì em ăn em sẽ chia sẻ cái cảm nhận của em cho quý vị khán giả cùng biết. Đầu tiên là phải húp nước phở nhé, thôi cô chú anh chị ơi. Hương vị nó ngọt thanh, bánh hơi nhiều. Nếu mà cô chú anh chị nào mà yêu thích cái nước phở mà ngọt thanh á, thì là nước phở của tiệm phở Lao Động là quá xuất sắc luôn nha cô chú anh chị. Nó giúp cho mình gợi nhớ lại những cái kỷ niệm mà hồi đó nhỏ mình ăn phở ở khu vực Ông Tạ. Hương ở quán là chị mua nguyên liệu rồi chị về chị nấu lại nha, nên mình nhìn cái màu đó là mình nghĩ là đây là Hương đã pha chế rồi. Và thêm một cái độc đáo nữa là ở đây có rất nhiều loại tương đỏ nha, như ở đây là mình thấy có chữ tương Bắc nè, cái này tương ớt nè, cái này tương đỏ bình thường. Thì đây là mình nghĩ là đây cái loại tương đỏ này là loại tương đỏ gần như là ít thịt phở có lắm. Mình thì nếu mà làm đồ chấm thì mình sẽ cho một ít tương Bắc vô, tại vì cái hương vị nó sẽ cay nồng, ăn sẽ rất là phê. Một xíu chanh, cô chú anh chị nhìn cái tô phở này có hấp dẫn không? Đó, quá trời luôn. Mà chỉ có một cái là phở ở đây đúng từ là phở Lao Động luôn á, quá trời nhiều luôn. Nhìn tô phở muốn té xỉu luôn. Không biết giá cả thì như thế nào thì xin mời lát mà khi mà mình ăn xong mình tính tiền thì để coi chỗ chị Trinh chị nói tô phở này giá bao nhiêu ha. Quỳnh rất thích ăn cái loại bánh này nè, nó mềm, nó có độ dày, mình ăn vô mình có cảm giác là nó sẽ đậm đà hơn. Và đây là cũng là một trong những cái điểm độc đáo của phở Ông Tạ luôn nha cô chú anh chị, đó là bánh nó sẽ mềm nhưng mà nó không bị nát nha. Nãy giờ là Quỳnh ăn cái phần
bánh với phần nước phở thôi là đã thấy ngon rồi đó. Mình chưa ăn tới phần thịt luôn. Rồi bây giờ xin mời cô chú anh chị dùng thịt với mình nha. Đây là nạm nè, chú anh thử coi. Nạm rất là mềm luôn, thơm nữa. Tô phở quá nhiều, Quỳnh cũng không biết chừng nào mới review xong luôn á. Đây là phần gân. Mà lúc nãy nghe chia sẻ của chỗ chị Trinh đó là gân của chị tới 3 loại là gân vàng này, gân trong, gân nạm nè. Đây là gân nạm nha. Quá ngon. Thực sự á là Quỳnh nhìn tô phở lao động thì Quỳnh hơi ngợp luôn á. Tại vì bản thân Quỳnh không có ăn nhiều. Phở thì nhiều quá trời nhiều luôn. Tái. Phần thịt tái là đúng như cái chỗ mà chị Trinh chia sẻ ha. Mình ăn vô mình sẽ có cảm giác là nó sẽ không phải là giống như là dùng thịt đông lạnh đó cô chú anh chị. Đây, tổ ong. Món này ăn là làm cho Quỳnh nhớ lại cái món phá lấu Quỳnh hay ăn. Cô chú anh chị nào đang xem clip á, mà chưa xem cái clip mà Quỳnh làm về quán phá lấu, một trong những cái quán phá lấu ngon nhất quận 10 á, thì cô chú anh chị theo dõi ở bên góc phải màn hình ha. Quỳnh sẽ để cái link để đó, cô chú anh chị ấn vào đó xem tiếp cái clip mà Quỳnh review về cái món phá lấu ha. Có ông nó giòn sườn sực á, nhưng mà Quỳnh có cảm giác là nó hơi dài xíu. Đây cũng là một cục gân nha. Gân này là nó ở trong cái thành phần là nước béo, quá ngon luôn, béo, vừa béo vừa thơm mùi bò đó cô chú anh chị ơi. Nói chung là cái cảm nhận của mình đó là khi mà ăn tới đây rồi á là giống như là những cái hoài niệm xưa, hoài niệm trước đây á, mà ăn tô phở ở khu Phong Tạ là nó quay trở về. Chỉ có một điều á là Quỳnh nhớ là phở Ông Tạ thì cũng đơn thuần là vài món thôi, ví dụ như tái, nạm, gầu. Thì hồi nhỏ là mình nhớ ký của mình chỉ có nhiêu đó thôi, nhưng mà có thể sau này là do nhu cầu của tập khách đó, là người ta cần có sự phong phú để tăng cái sự trải nghiệm, thì chắc là chỗ phở của chị Trinh nè, phở lao động nói chung nè, và những tiệm phở khác á, thì họ sẽ bổ sung thêm nhiều món để tăng cái sự trải nghiệm cho thực khách. Đây là con bún vàng để Quỳnh thử, lần đầu tiên Quỳnh ăn luôn á. Nó rất là dài luôn. Mình nghĩ á, ai mà kiểu răng mà yếu á là ăn sẽ hơi khó chịu. Rồi bây giờ là để Quỳnh thử cái bò viên ở phở lao động ha. Bò viên là căng chắc, nhưng mà đặc sắc thì mình thấy cũng không có gì đặc sắc. Để Quỳnh coi thôi. Còn cái phần thịt nào mà Quỳnh chưa ăn, hầu như là nãy giờ thịt là Quỳnh đã ăn hết rồi á. Quỳnh mới ăn miếng gầu, nó mềm, nó rất là béo. Không biết nãy giờ cô chú anh chị xem clip á, có ai thắc mắc là tại sao Quỳnh không ăn rau không ạ? Cũng có nhiều clip á mình chia sẻ rồi ha, đặc biệt là cái clip mà Quỳnh làm về ở xí Quách á, ở Bàn Cờ quận 3 á. Cô chú anh chị nào chưa xem clip đó thì cũng có thể nhìn vào góc bên phải á, mình sẽ để cái link cái clip phở xí Quách Bàn Cờ quận 3 trên đó, cô chú anh chị click vào xem á. Mình cũng có giải thích, thứ nhất là khi mà ăn phở á, nếu mà mình cho rau vào nhiều quá thì nó sẽ là giống như là nó sẽ át luôn cái mùi thơm của phở. Và cái thứ hai á, là mình cũng là một người khá kén ăn luôn, nên mình ăn rau rất ít. Bởi vì hai cái lý do đó nên mình
hầu như ăn phở là mình không có bỏ rau vô. Rồi chú anh chị, thật lòng á là tô phở lao động quá nhiều đối với sức ăn của mình á, là mình ăn không hết đâu. Cô chú anh chị nào mà cái sức ăn ít á như Huỳnh á, hoặc là những cô hay là những chị á, nếu mà có tới phở lao động ăn nè thì mình hãy gọi một phần ít bánh, hoặc là gọi một tô nhỏ ha, ăn như vậy nó sẽ vừa. Còn nam á thì nếu mà ai ăn mà cái yếu như Huỳnh á, cái tạng đường ốm như Huỳnh ăn ít á, thì cũng nhớ dặn là tô nhỏ hoặc ít bánh nha, chứ thấy là quá nhiều luôn. Có cô chú chị nào thắc mắc á, nãy giờ là Huỳnh ăn mà Huỳnh xin thêm nước lèo. Tại vì á mình vừa ăn mình vừa chia sẻ thì cái thời gian nó sẽ lâu hơn một người ăn bình thường. Vì vậy á, cái bánh phở nó sẽ hút nước vô và nó làm cho tô phở mình nhìn nó hơi bị khô, nên Huỳnh phải xin thêm nước lèo. Nãy giờ là Huỳnh đổ nước lèo rất là nhiều luôn á, nhưng mà bánh phở nó vẫn không có bị bở ra nha cô chú anh chị. Huỳnh nghĩ đây là điểm cộng của tiệm phở lao động á. Một cái món mà rất là độc đáo ở phở lao động đó là lưỡi bò cô chú anh chị. Lưỡi bò mình ăn thử nha. Đầu tiên sẽ mềm, sau đó là ăn trúng cái phần ở bên trong đó thì nó sẽ là sực sực dai dai. Mình thấy ăn cũng khá thú vị. Ăn chưa được nửa tô mà Quỳnh đã bắt đầu có cảm giác no luôn chú anh chị. Chứng tỏ là phở lao động bán quá nhiều, đúng với cái tên luôn, phở lao động. Nếu mà cô chú anh chị nào sức ăn khỏe thì là ăn ở đây là ok luôn. Nãy giờ là những cái chia sẻ chung nhất của mình về cái tô phở thập cẩm của phở lao động. Thì nhìn chung lại á, là đối với phở ông Tạ có những cái đặc điểm như là nước dùng ngọt thanh nè, bánh phở mềm nhưng mà không bị bở nè, và cái nữa là thích béo á. Thì theo như cảm nhận của cá nhân mình á, là phở lao động là phải 8/10 đáp ứng được cái tiêu chí đó. Và cô chú anh chị nào có yêu thích cái hương vị phở ông Tạ xưa thì có thể nếu mà đi ngang qua hẻm 44 Phạm Văn Hai á, có thể ghé lại tiệm phở lao động ăn thử để biết ha. Mình á là mình thích nhất là cái món phở luôn, tại vì từ nhỏ tới lớn là mình gắn bó với cái món này. Và cái chia sẻ nãy giờ về cái cảm nhận của phở lao động thì mình sẽ dừng ở đây nha. Phở lao động được lòng nhiều thực khách không chỉ bởi vì nước lèo ngọt thanh, mà một phần ăn ở đây khá đầy đủ với các món như là tái, nạm, gầu, vè, bò viên, lưỡi, tổ ong, khăn lông và đặc biệt là gương vàng. Tiệm phở này đã tồn tại hơn nửa thế kỷ tại khu vực ông Tạ. Nếu cô chú anh chị có dịp đi ngang qua khu ông Tạ, đặc biệt là ngã tư Phạm Văn Hai và Lê Văn Sĩ thì đừng bỏ qua tiệm phở này nhé. Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu mọi người thấy clip này hữu ích, hãy chia sẻ đến với những người cần nó. Tặng Huỳnh một nút like, nhấn nút đăng ký và mở nút chuông thông báo để đón xem clip mới nhất mỗi tuần. Hy vọng những thông tin mà Huỳnh chia sẻ trong clip này sẽ giúp cho cô chú anh chị bổ sung thêm một món ăn ngon vào danh sách các món nên thử tại Sài Gòn. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở clip tiếp theo.